Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 225, sau khi phong hào đấu la gia nhập vào cuộc chiến, một mảng lớn tại nơi đây đã bị phá hủy. Hai bên lần lượt đã có đối thủ của mình cùng nhau quyết đấu. Khi Bỉ Đông thấy ra các thần nỏ bắn ra, hồn sức hệ phụ trợ và hồn sư cấp thấp của Thánh Long quân đoàn đã ngã xuống từ mảng lớn, nàng không khỏi nhắm mắt lại một cách thống khổ. Bỉ Đông lúc này thật sự đã nổi giận, đem công kích tập trung ở hai lưỡi chảo trước ngực phóng ra. Đồng thời, vô số luồng khí màu tím đen tập trung lại trước người, hình thành một tấm chắn quỷ dị, trực tiếp ngăn chặn công kích của Đường Tam. Đường Tam kêu lên một tiếng đau đớn, thân thể bị chấn bay từ giữa không trung xuống mặt đất, lộn một vòng, liên tiếp lui về phía sau hơn 10 bước mới đứng vững được. Mặc dù hắn đã 93 cấp, đồng thời cũng đã dùng Hạo Thiên Truy xuất ra kỹ năng Thái Thản Thương Khung Phá của cánh tay trái hồn cốt của Thái Thản Cự Viên, nhưng hồn lực tuyệt đối chênh lệch vẫn còn làm cho hắn bị một chút thua thiệt. Giống như lúc trước, hắn áp chế toàn bộ hồn sư của Thánh Long quân đoàn, hồn lực của Bỉ Đông cũng có hiệu quả áp chế hắn toàn diện. Lúc này, nhận ra trước Vinh Vinh chính là chủ chốt phụ trợ cho những người còn lại, nếu loại trừ được nàng, thực lực đối phương sẽ giảm mạnh. Cho nên, ở giữa không trung, một tên phong hào đấu la nhanh chóng hướng phía nàng phát động tấn công. Khi công kích của hắn đã đến trước mặt nàng, chỉ thấy cửu bảo lưu ly tháp thần quang chói lòa bỗng chốc hóa lớn. Không sai, đây chính là hồn hoàn thứ 8 mà chưa người nào của thất bảo lưu ly tông có được, vừa làm cho hồn kỹ phụ trợ của 6 hồn hoàn phía trước tăng lên đến 90%, đồng thời hồn cũng trở thành tuyệt chiêu bảo vệ tính mạng của người thi triển. Hồn kỹ thứ 8 này tên là cửu bảo thần quang hộ thể, mặc dù không phải là phòng ngự tuyệt đối như vô địch kim thân, nhưng là khi tên phong hào đấu la kia cùng nó va chạm, hắn trực tiếp bị phản phệ bay ra xa. Lúc này, mặc dù Bỉ Đông không thể phát huy ra toàn bộ thực lực, nhưng hồn lực áp chế tuyệt đối cũng làm Đường Tam rất vất vả mới có thể ngăn cản được. Tính luôn cả sự tăng phúc của chữ Vinh Vinh đối với hắn, hồn lực so với Bỉ Đông cũng vẫn chênh lệch rất nhiều. Ở phía xa xa, Tiểu Vũ bị vị ma khủng đấu la võ hồn là huyết ma cuồng cùng kia bức bách sớm đã tức giận đầy bụng, một cái thuấn gian di chuyển sử ra đã đi tới phía sau lưng ma khủng đấu la. Đồng thời, đuôi tóc vung lên, liền quấn quanh cổ hắn, mũi chân phải đạp một cái tại vị trí thắt lưng phía sau lưng, vòng eo trong chớp mắt chuyển động, thân thể ma khủng đấu la nhất thời bị nàng mạnh mẽ quăng lên giữa không trung. Hư vô bảo ra bắt đoạn xuất thi triển, công kích dồn dập của Tiểu Vũ khiến ở giữa không trung, cả thân thể của ma khủng đấu la bị một đoàn hồng quang bao vây, trong nháy mắt cả người bị một lực uy áp mạnh mẽ đánh bay xuống mặt đất. Nguy cơ của Tiểu Vũ tạm thời được hóa giải, nhưng Đường Tam lại gặp nguy hiểm. Lúc này, quang mang trong mắt Bỉ Đông phát ra làm cho người ta sợ hãi. Nàng đã phóng xuất ra vóc hồn thứ 2 của mình, Phệ Hồn Chu Hoàng. Hai cái cảng màu xanh ngọc bích thật lớn trong chớp mắt khép lại cùng một chỗ, một đạo quang nhiệt kinh thiên màu xanh biếc chém thẳng về phía Đường Tam. Một kích này, Bỉ Đông đã đem toàn bộ hồn lực của mình rót vào trong đó. Lực áp bách thật lớn khiến cho tâm phế Đường Tam dường như muốn nổ mạnh. Cho dù là đem Hải Thần Tam xoa kích hoành hành đến trước ngực, cũng không có cách làm suy yếu lại cảm giác này. Xa xa, U Minh Bạch Hổ đã hành hình, trong nháy mắt đánh bay hai gã phong hào đấu la vốn đang đánh nhau chết sống cùng dưới Đái Mộc Bạch và Chu Trúc Thanh hướng về bên này bay lại. Nhưng U Minh Bạch Hổ cách Đường Tam bên này thật sự quá xa, tốc độ của bọn họ cho dù có nhanh hơn vài phần cũng không thể so sánh với tốc độ công kích của Bỉ Đông. Mã Hồng Tuấn cùng Áo Tư Tạp muốn cứu viện, nhưng hai tên phong hào đấu la cùng bọn chúng chiến đấu đã toàn bộ triển khai tấn công, không nhân nhượng áp chế bọn họ không thể nhúng tay. Cốt đấu la chế trụ tên phong hào đấu la phê địch cũng là chật vật một phen, mắt thấy Đường Tam rơi vào nguy hiểm cũng muốn cứu trợ hắn, nhưng đã là bị hồn sư của Thánh Long quân đoàn bao vây. Quang mang lóe ra, trong chớp mắt, kim quang trên Hải Thần Tam xoa kích đã bốc lên đến cực hạn, Hải Thần chi quang khủng hậu từ mi tâm Đường Tam phóng thích ra tựa như đại dương mênh mông. Giờ khắc này, hắn đem tất cả năng lượng của bản thân toàn bộ rót vào thần khí trong tay, trong mắt Bỉ Đông lúc này đã tràn ngập quang mang độc ác. Đối mặt với thức thứ 3, nhất khứ bất phản, trong Hoàng Kim Tập Thăng Kích, nàng lại làm ra một hành động làm cho Đường Tam cực kỳ hoảng sợ, đồng thời ánh mắt lộ vẻ tuyệt vọng. Quang nhậm màu xanh ngọc bích đã thoát ly thân thể Bỉ Đông, ở giữa không trung đột nhiên kịch liệt vặn vẹo một chút, liền vượt qua Hải Thần Tam xoa kích của Đường Tam, tiếp tục bay thẳng đến thân thể hắn. Mà võ hồn chân thân của Bỉ Đông đang là Phệ Hồn Chu Hoàng lại lần nữa đột ngột trở thành Tử Vong Chu Hoàng. Đồng thời, hồn hoàn thứ 9 trong nháy mắt lóe sáng. Đến đây thì có biết tập 226 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.